những cái ưu và nhược điểm giữa mùa đông Phần Lan, mùa hè Phần Lan so với mùa hè ở tại Việt Nam của mình như thế nào, để cả nhà có cái nhìn cụ thể hơn, những cái thông tin nó chi tiết hơn, tránh mình nghĩ một chiều giống như là mình ngày xưa. Welcome to Life in Heavy Country Channel. Xin chào cả nhà đã trở lại với kênh Cuộc Sống tại Quốc gia Hạnh Phúc. Video hôm nay thì vô tình là mình ngồi với sân chơi này nè với mấy đứa nhỏ. Mình ngồi dưới cái nắng và mình mới nhớ lại cái câu chuyện ngày xưa là trước khi đến Phần Lan thì mọi người cũng hay nói, và cả mình luôn cũng suy nghĩ là bên đây chỉ có lạnh thôi, và 6 tháng mùa đông, 6 tháng ban ngày nắng chang chang như vậy thì sao mà sống và làm việc, rồi cuộc sống thì đảo lộn hết, rồi rất là khó sống. Và thời điểm đó thì nó cũng rất là ít cái kênh YouTube nào hay là thông tin để mà chia sẻ nhiều và cụ thể về những cái ưu và nhược điểm của cả mùa đông và mùa hè ở tại bên Phần Lan. Rồi mọi người nói thì ở Việt Nam là nắng ấm áp nè, rồi cây cối cây trái quanh năm, đồ ăn đồ uống đầy đủ hết. Thì sao mình đi lựa chọn một cái quốc gia này mà không lựa chọn những quốc gia khác? Thì trong video hôm nay mình sẽ chia sẻ lại cho cả nhà thì về cái cảm nhận của mình sau một năm mà gia đình mình đã sống ở tại Phần Lan. Mình đã trải qua được 5 tháng mùa đông ở bên đây rồi. Nói về mùa hè đi ha, mùa hè giữa Phần Lan và mùa hè ở Việt Nam mình, thì mùa hè ở Phần Lan này nhiệt độ nó sẽ rơi vào đâu đó khoảng 15 độ C cho đến 27 độ C. Thì nhiệt độ này 27 độ C đối với mình gọi là mát luôn rồi, nó gọi là mùa xuân bên mình còn 15 độ C thì sẽ cũng lạnh, mình phải bằng áo tay dài hoặc bằng cái áo khoác. Khi có nắng như đây này nè thì nó sẽ khá là ấm áp. Nắng đây thì sẽ không ảnh hưởng da mình nhiều. Ở bên đây người ta đi phơi nắng rất là nhiều luôn, phơi cho nó đen da luôn, người ta thấy nó đã. Còn bên mình thì nắng quá nó sẽ ảnh hưởng đến cái da của mình nè, rồi nắng nó sẽ tạo ra những cái khói bụi mình hít vào, nó ảnh hưởng đến sức khỏe của mình. Ở nhà cũng có máy lạnh, công ty đi làm cũng máy lạnh, đi ăn đi uống cũng có máy lạnh, uống cà phê cũng có máy lạnh, dẫn đến máy lạnh quá nhiều nó sẽ làm cho cơ thể mình nó sẽ không được tốt. Còn ở Phần Lan này thì người ta sẽ sống bằng thiên nhiên hết, và nóng thì người ta sẽ sử dụng máy quạt, dẫn đến là nó sẽ không ảnh hưởng nhiều cho cái sức khỏe hơn là cái nắng nóng. Rồi ở bên đây thì nắng không phải là diễn ra 6 tháng đâu, mà nó sẽ giống như thế này nè. Tháng 6 là đỉnh điểm của mùa hè, có nghĩa là 11 giờ đêm mặt trời mới xuống và khoảng 3 giờ sáng mặt trời lên lại. Nó làm cho mình khó ngủ và ban ngày nó kéo quá dài. Thì nhiều khi mình đi chơi nhiều quá mình mệt mỏi. Nhưng mà tới tháng 7, tháng 8, tháng 9 là nó sẽ xuống lại và nó bình thường lại giống như Việt Nam mình luôn, là khoảng 6 giờ chiều thì mặt trời lặn và 6 giờ sáng mặt trời lên. Rồi tới tháng 11, tháng 12, giữa tháng 12 thì nó sẽ là đỉnh điểm của đêm dài. Có nghĩa là khoảng 10 giờ sáng mặt trời lên và 3 giờ chiều là mặt trời xuống, thì nó sẽ tối vào mùa đông. Nhưng mà mùa đông bên đây thì nó có tuyết, dẫn đến tuyết nó phản sáng lên, dẫn đến là bầu trời đây nó cũng luôn sáng chứ nó không phải là tối hù. Trừ khi là năm nào không có tuyết hoặc ít tuyết thì nó mới làm tối thôi. Rồi khi mà trở lên tới tháng 3 thì nó bình thường lại giống như ở bên Việt Nam của mình. Rồi tới tháng 6 là đỉnh điểm. Có nghĩa là nó sẽ là một cái hình sin như thế này nè. Chứ nó không phải là kiểu là dày và dày, dẫn đến là cái cuộc sống mình nó cũng không phải bị đảo quá nhiều, mà nó sẽ từ từ theo từng tháng. Về cái mùa đông ở bên Phần Lan này thì nó sẽ có những cái nhược điểm như thế này. Đầu tiên nó là khá là lạnh, nó ảnh hưởng đến cái sự nguy hiểm của mình khi mình ra đường và mình bận nhiều đồ áo khoác áo gió này nọ đồ thì nó khá là nặng nề người, nên mình làm biếng ra đường. Rồi tối nhiều nè, dẫn đến là mình nếu mà mình không vui nè, hoặc là mình sống một mình mình sẽ rất là dễ bị stress và nó thiếu nắng, nó dẫn đến là không có vitamin D, nó làm cho mình bị stress. Mình phải mua vitamin D mình uống vào rồi mình phải hay gọi điện cho bạn bè hoặc là gọi về người thân để nói chuyện, để mình không có bị stress. Ra đường thì tuyết rất là nhiều ở ngoài đường, mình đi nó bị lún nè, rồi khi mà nắng lên có thể là tuyết nó đóng băng lại, nó làm trơn trượt, mình đi sẽ té, rất là nguy hiểm về đầu hoặc là mông này nọ rồi đó. Đó là những cái nhược điểm về cái mùa đông. Rồi ưu điểm của mùa đông nó cho mình đó là cái gì? Đó là một cái sự trải nghiệm về mùa đông ở bên đây, một cái cảnh sắc tuyết rất là đẹp, rất là đã. Thì nhiều khi ở Việt Nam mình ước một lần mình thấy được tuyết, thì qua đây mình thấy rất là nhiều. Rồi mùa đông thì người ta sẽ cho mình tạo ra nhiều cái trò chơi cho mình chơi nè, những đứa trẻ nó có thể được trải nghiệm vào mùa đông, nó được chơi được nhiều hơn nè. Rồi nhờ có mùa đông nó lạnh, nó kéo dài khoảng 5 tháng thì dẫn đến khi mùa xuân bạn thấy hoa nó nở rồi đầy hết, cỏ xanh hết luôn, thì bạn thấy nó rất là đã. Rồi mùa hè thì bắt đầu cây xanh và trái nó mọc ra, bạn được đi nghỉ một tháng nghỉ hè để đi chơi nữa. Trẻ em thì được nghỉ 2 tháng rưỡi.
nó rất là đã luôn đó. Rồi tới mùa thu thì cây lá vàng rực đỏ hết luôn, nó tạo cho bạn những cái cảnh sắc, và mỗi một mùa vậy nó khoảng 3 tháng thôi, nó làm cho bạn rất là quý cái giá trị đó, và nó chuyện nó qua mùa á, nên là mình có nhiều cái cung bậc cảm xúc và mình có nhiều cái khung ảnh khung hình nó đẹp hơn nè. Về mùa đông á thì lạnh quá mà, cho nên là bên đây nó ít thú, nó chỉ có thú dữ á, thì nó chỉ có gấu với heo rừng thôi, với những con nai, con hươu. Thì những con đó thì mình cũng ít gặp mà ít thấy nữa, và nó chỉ ở trong rừng thôi, chứ ở khu vực dân mình á và bờ hồ hay gì á, những cái rừng cây thì nó cũng hiếm xuất hiện lắm, dẫn đến là nó không có gây ra nhiều cái nguy hiểm cho mình. Còn ở bên mình á thì ấm áp mà, cho nên là thú dữ khá là nhiều nè. Rồi những cái con vật mà động vật bò sát giống như là rắn, rết nè, nó sẽ sinh sôi rất là nhiều ở bên Việt Nam mình á, do nó ấm áp và nó rậm rạp mà nó ẩm thấp. Còn bên đây nó lạnh quá, những con đó nó hiếm lắm, người ta nói có nhưng mà ít lắm, dẫn đến mà khi mình đi vào rừng mình sẽ đỡ sợ, đỡ nguy hiểm hơn. Những đứa trẻ nó đi vào rừng á, nó chơi cũng rất là vô tư, mình cũng đỡ lo lắng hơn với việc mà rắn rết nó cắn nó đó. Rồi thì ở bên Phần Lan này nữa là không có núi ở phía Bắc thôi, còn lại là đồi và sông hồ và rừng thôi. Và ở bên đây người ta bảo vệ thiên nhiên và môi trường cực kỳ cao, ý thức người ta khá là cao, dẫn đến là bên đây sẽ không có thiên tai, không có lũ lụt nè, xói mòn nè, bão nè, sóng thần nè, động đất nè, không có. Cuộc sống nó rất là bình yên luôn, nó chỉ có lạnh thôi. Còn bên mình á thì phá rừng nè, rồi không có bảo vệ nè, rồi xong mình giáp biển cho nên là hay hứng chịu những cái cơn bão nè đó. Thì cứ ăn rồi say, xong rồi sửa, rồi đi cứu trợ rồi lại say, nó quanh năm như vậy. Rồi thiên nhiên cũng cho mình nhiều cái khoáng sản, nhưng mà bên mình lại không có khai thác tốt và lại phá đi nhiều hơn. Còn bên đây thì người ta lại không có được thiên nhiên cho nhiều, nhưng mà người ta cho rừng, và rừng thì nó sẽ tạo ra được một cái mảng xanh rất là lớn, rồi hồ nước nó tạo thành những sự trong xanh, rồi khí hậu nó trong lành, người dân sống một cách nhẹ nhàng và hưởng thụ cuộc sống thôi. Nó khác ở bên mình chỗ đó. Bên mình á, thì mọi người nói là ấm áp, nhưng thực tế là nó nóng, chứ không phải là ấm áp đâu. Ấm áp so với mùa đông ở bên đây thôi, chứ còn bình thường á, là nó rất là nóng. Còn ở ngoài Bắc á, thì có thể là có mưa nè, rồi nóng nữa nè đó, nó ảnh hưởng đến cơ thể rất là nhiều và ảnh hưởng đến cuộc sống luôn, nó chuyển đổi quá nhiều. Còn bên đây nó không có chuyển đổi mạnh như vậy. Và bên mình á, thì nắng quanh năm, dẫn đến là khói bụi nè, mình hít vào nó không tốt cho sức khỏe, lúc nào ra đường mang khẩu trang. Còn bên đây người ta không có mang khẩu trang. Rồi nắng nhiều quá nó ảnh hưởng đến da nè đó. Rồi nắng quá thì bên mình lại là sử dụng máy lạnh từ trong nhà, trường học, rồi lớp học chứ, những cái lớp học mà tư nhân nè, rồi quán cà phê, quán ăn, công ty làm việc đều có máy lạnh, dẫn đến là hiệu ứng nhà kính nè. Rồi sức khỏe mình sống trong máy lạnh làm sao tốt được bằng sống ở trong môi trường tự nhiên vậy. Ở Phần Lan thì người ta không có lắp máy lạnh, rất là hiếm luôn. Còn lại là người ta sử dụng không khí thiên nhiên thôi. Và nóng thì người ta mua cây quạt, người ta quạt vậy thôi, bước ra đường thì nó lại là mát mẻ liền luôn đó. Rồi xe ô tô thì bên đây người ta cũng kiểm định khí thải rất là tốt, và xe cũng ít nữa, dẫn đến nó không ảnh hưởng nhiều đến môi trường. Bước ra thì thấy nó trong xanh mà rất là thoải mái, ít bệnh. Thì đó là những cái mà mình trải qua rồi về mùa đông. Và những cái mùa xuân, mùa hè, mùa thu thì mình có được những cái cảm nhận để mình chia sẻ lại cả nhà hiểu rõ hơn là về cái mùa ở bên đây như thế nào và cái lạnh bên đây. Nhưng mà mình đánh đổi lại được những cái giá trị tuyệt vời sau đó, chứ không phải là nghe là lạnh quanh năm, hoặc là nghe là tối hù nửa năm và sáng trưng nửa năm, không phải như vậy. Và nó có cái sự chuyển động hết, và nó cho mình nhiều cái cung bậc cảm xúc. Nhưng mà nó mang quan trọng cuối cùng đó là nó mang đến cho mình cái sức khỏe tốt hơn, nó cho mình cái tinh thần thoải mái hơn đó. Cái đó là mình dù có nhiều tiền mình cũng không mua được những cái giá trị đó nữa. Làm nhiều tiền mà không khí nó không có trong lành thì làm sao mình tránh được nè, đúng không? Rồi sống trong máy lạnh không thì làm sao cơ thể mình nó tốt được nè đó. Rồi không khí hậu nó không có ổn định nè, rồi thiên tai gió bão và mọi thứ nữa. Rồi những con vật nó nguy hiểm nhiều quá, mình lại ít đi ra ngoài để mình trải nghiệm đi chơi thoải mái giống như những đứa trẻ như thế này. Mỗi nơi nó đều có một cái hay riêng của nó. Bên mình thì một cái là không phải trải qua 5 tháng mùa đông giống như bên đây. Thì giờ bạn muốn hưởng thụ những cái tuyệt vời những của thiên nhiên nó mang đến cho các bạn, thì bạn phải chấp nhận đánh đổi 5 tháng lạnh giá. Còn bạn không muốn lạnh giá thì bạn phải đánh đổi với cái việc là quanh năm với cái sự ô nhiễm hay là sự mệt mỏi ồn ào đó. Thì hy vọng là video này giúp cả nhà hiểu được chi tiết hơn về cái khí hậu ở giữa
đất nước Phần Lan và đất nước của mình, để mọi người hiểu rõ hơn, tránh là giống như một cái góc nhìn như bên mình mà là nhìn một chiều thôi, nghĩ là đây là một quốc gia khá là lạnh và nhờ mọi người nghĩ khá là lạnh như vậy đó nên là ít người chọn đến Phần Lan, dẫn đến nước Phần Lan họ không có đông dân thì mọi thứ nó yên bình hơn, rồi nó đỡ ồn ào, đỡ phức tạp hơn và chính phủ cover người dân được nhiều hơn. Còn bên mình quá đông mà dẫn đến là chính phủ không thể cover được hết, hoặc là một số quốc gia khác cũng quá đông thì nó cũng bị quá tải, chính phủ không thể nhìn thấy hết được tất cả mọi người và không thể lo lắng hết cụ thể cho từng người được, con người không đưa lên cao nhất được, vì còn quá nhiều việc phải lo. Còn bên đây thì người ta đã lo hết rồi, bây giờ chỉ là làm sao cho con người sống được hạnh phúc thôi, nên là đây mới là quốc gia hạnh phúc. See you again. Let's like, subscribe and ring the bell to follow us.